Okay, so hello everyone. Today we move on to quick trace. So before we move on to the main story of the lesson plan, please look at the screen and help me to complete the exercise which we learned in the class section. The exercise number one. Yeah. Exercise number two. Exercise number three. Explain the differences between the same, the prevalent. I'm so sorry. Aberrant and reverent. What does it mean? You mean that it means that you have to tell me is there any difference between the same and the reverence? The reverence and the reverent, right? Okay. Cho nên các bạn lưu ý là mình có reverence gọi là tham chiếu, còn reverent có nghĩa là đối tượng tham chiếu. So now we move on to the exercise number 4. Explain the denotative and connotative meanings of the word try and pick. Please write down as much as possible the features. In the exercise number 5, give two examples for the following figurative speeches: simile, metaphor, synecdoche, hyperbole, euphemism. Yeah, two examples for each figurative speech. Exercise number 6. Draw a chart to show the relationship between wood and paper. Mean that which one is subordinate, which one is hyponym. Yeah, money and happiness, food and diabetes, language and semantics. In this exercise number 7, explain the structural ambiguity in this sentence. Remember that this is structural ambiguities. Trong bài 7 này thì các bạn cần phải vẽ ra nha. Please draw down a chart. This is exercise number 8. Explain the anomaly in each sentence. Anomaly, hiện tượng dị thường. Dị thường ngữ nghĩa in each sentence. In part 2, yeah, this is the exercise. Right now, we move on to part 2. In part 2, the first one will come up with the term of proposition, utterance, and sentence. The first one, proposition. Proposition defined is the part of the meaning of the utterance of a declarative sentence which describes some state of fear. So, proposition, what does it mean in Vietnamese? Trong tiếng Việt thì proposition mình dịch là mệnh đề nghĩa. Yeah, mệnh đề nghĩa thì nó sẽ khác với sentence. Yeah. For example, the following pair of sentences express the same position. Harry took out the garbage. Harry took the garbage out. Yeah, they are the same proposition, cùng một mệnh đề nghĩa. Hoặc là cụm tiếp theo, mình lại hai câu tiếp theo. We have different proposition. Isabel club Tony. Tony club Isabel. They're quite different. Yeah. Or the next example, the following pair of sentences express the same proposition, A and B. Yeah, and this one different with a proposition. Vậy thì quay trở lại ha, proposition, mệnh đề nghĩa. Ở đây thì các bạn cần hiểu là thế này. Proposition là một cái phần, một cái gọi là mệnh đề nghĩa là một mệnh đề mà nó diễn đạt được cái ngữ nghĩa. Thì ở đây có hai đối tượng ngữ nghĩa, đó là ngữ nghĩa hàm ẩn và ngữ nghĩa tường minh. The proposition is cover all the meanings of the language. Đây là cái thành tố, proposition là thành tố hay là mệnh đề ngữ nghĩa thì nó sẽ bao trùm toàn bộ nghĩa tường minh và nghĩa ẩn của cái câu. Yeah. Okay, look at exercise number 1. Explain why the two members of each following pair of sentences do not share the same proposition. Yeah. Các bạn phải giải thích tại sao hai cái câu này nó lại không có cùng một cái proposition. Vậy thì các bạn giải thích như thế nào? Mình cứ viết ra một cái câu giống như ví dụ ở trên ha. Ví dụ như ở đây mình nói John is parent of James, James is parent of John. Hai cái proposition này mình sẽ xét về hai ngữ nghĩa nha. Thứ nhất là nghĩa tường minh và nghĩa hàm ẩn. Nghĩa tường minh xem nó có giống nhau không. Sự khác nhau của hai cái proposition á, mình đề nghĩa nó có thể nằm ở chỗ là hai cái nghĩa tường minh nó khác nhau, hoặc là hai nghĩa hàm ẩn nó khác nhau. Yeah, hoặc là cả hai nghĩa tường minh và nghĩa hàm ẩn đều khác nhau. Okay.
Thế nào là nghĩa tường minh? Nghĩa tường minh chính là cái nghĩa mà mình nhìn thấy được ngay trong câu. Ví dụ như trong câu này, Isabel loved Tony. Cái nghĩa tường minh nó có nghĩa là Isabel yêu Tony. Còn nghĩa hàm ẩn là gì? Là với Isabel, Isabel luôn luôn lo lắng, nhớ nhung hay là xem Tony là một trong những cái người quan trọng trong cuộc đời mình, bởi vì cô ấy love Tony. Yeah. Ngược lại, Tony love Isabel. Vì ở đây là một cái môn hệ chỉ có một chiều thôi. Cho nên đó lý do tại sao hai câu này nó thể hiện hai cái proposition, hai cái mệnh đề nghĩa khác nhau. Okay, so right now we move on to the exercise number 2. Explain the proposition of the following sentences. We have two sentences. The self-esteem of Peter White Mary, who revealed a far-reaching invention last quarter, had nothing to do how she looked. Cái bản chất con người bên trong của người vợ của Peter tên là Mary, cái người vừa đã có được một cái phát minh rất là có cái sự ảnh hưởng sâu rộng và cái quý vừa rồi, thì không có ăn nhập gì với cái dáng vẻ bề ngoài của cô ấy hết. Yeah. Vậy thì trong câu bài tập này các bạn sẽ phải viết ra tất cả những cái proposition, mệnh đề nghĩa nào từ cái câu này. Ví dụ như the self-esteem of Peter wife. Vậy thì cái proposition, cái mệnh đề nghĩa đầu tiên mình có được đó là Peter có một người vợ. Peter has a wife, đúng không? Peter wife. Rồi nghĩa tiếp hai. Peter wife is Mary. Vợ của Peter là Mary. Tương tự như vậy, các bạn giải thích cho thầy hết tất cả những cái proposition, những mệnh đề nghĩa có trong câu này. The exercise number 2. My roommate like having friends over for dinner, though our room really far away from the city center. Bạn cùng phòng của tôi rất là thích mời bạn bè đến ăn tối, mặc dù rằng là cái phòng của tôi rất là xa trung tâm thành phố. Yeah. Try to explain as much as possible proposition from the two examples. Now, we come up with the new concept that's really important in semantics that we call utterance. Utterance. Yeah. In Vietnamese, we call phát ngôn hoặc là lời phát biểu. The definition of utterance is the use by a particular speaker on a particular occasion for a particular purpose, a piece of language. This could be a sentence or a single phrase or even a single word. Remember that the utterance is non-sentence. This could be a short phrases or a single words. Are used by people in communication all the time. Remember that we only use for communication all the time. Yeah. Vậy thì các bạn nhớ utterance. Utterance nghĩa là phát ngôn hay lời phát biểu, chỉ dùng cho communication, tình huống giao tiếp. Và nó ngắn hơn so với câu. Nó có thể là một câu, có thể là một cụm, có thể là một từ. Và dùng trong những cái hoàn cảnh cụ thể với những đối tượng cụ thể và sẽ có những nghĩa cụ thể. For example, look at this one. Jane said coffee. What does it mean? She means that she would like to invite you to enjoy coffee with her. Stephen will say, sure. And that Stephen will say that, I'm sure. Yeah. Jane said, white. It means that Jane would like to ask Stephen which one does he like, the white coffee or the black coffee. And Stephen answer black. It means that black coffee. Thì trong ví dụ này các bạn thấy trong một ngữ nghĩa như vậy, coffee sure white black, nhưng mà đặt bên ngoài thật ra nó không phải là một sentence, nó chỉ là cụm của một cái từ đơn thôi. Tuy nhiên đặt trong ngữ cảnh như vậy thì cả Jane và Steve đều hiểu với nhau nha. Thì kiểu như vậy, một từ như vậy mình gọi là one word utterance. Và cái ngữ nghĩa mình diễn giải, mình hiểu được trong cái tình huống đó được gọi là well-formed sentences và để trở thành một câu nha. Now let's distinguish the differences between a proposition, a sentence, and an utterance. Okay, so before we talk about the differences between the three ones, let's mention about the sentences. What is a sentence? A sentence means that it could be a phrase. I mean that the sentence is the full meaning basis of the language.
Vậy thì câu là một cái mệnh đề, một cái vế mà nó có đầy đủ ngữ nghĩa nha. Now look at this um, idea about the differences among the three of them. The same proposition can be expressed by different sentences, and the same sentences can be released by different utterance on a particular occasion. What does it mean? It means that proposition could be the subordinate of sentences, and sentences are the subordinate of utterance. Okay, so let's complete exercise number 1 that will help you to distinguish the difference among the three one. Please draw a track to show a relationship among the three factors: proposition, sentence, and utterance. You can write down one sentence, two sentences, one utterance, or two or three utterance. It's up to you. Yeah. Now let's move on to the next work. Sentence types. Mình sẽ chuyển đến phần loại câu. In this one, we can divide it into. We need to understand about the types of sentence firstly. It depends on the way we understand. We can divide it into some types of sentence. The first one that we call analysis sentence. Analysis sentence. This is the definition. Analytic sentence is the one that necessarily to a result of the sentence of the saint of the work in it. Remember that the saint of the work, the saint of the work. Saint có nghĩa là ngữ nghĩa. Look at the symbol number 1. All elephants are animals. This is an analytic sentence because we find out the same between elephant and animals. They are linked together. Exercise number 2. Sam's wife is married. So this is true because the truth of this sentence followed by the sense of the word wife and marry. Okay, if we replace the word wife by the word like, if we replace the word wife by the word like baby, Sam baby is married. It's not correct. Or Sam, we say Sam's table is married. It's not correct. Yeah, right, because it's not make sense. Nghĩa là nó không tạo ra ngữ nghĩa. Number 2, we move on to contradictory sentence. A contradictory sentence, which is also called a contradiction. Yeah, the contradiction. Which is a sentence that's the necessary for every result of the same of the word. Yeah, every result of the same of the word. So it's the way we can call this have the opposite meaning of analytic sentence. Yeah, hai cái này nó sẽ ngược lại với nhau. For example, we have this animal is a vegetable. This is contradictory sentences because this is for because the scent of animal and vegetable, they are not linked together, right? Similar to the exercise number 2, Sam is older than himself. What makes this sentence wrong? Because Sam can be older or even younger than the other one, not himself. Yeah, okay. The third one that we call synthetic sentence. Trong tiếng Việt thì synthetic sentence mình có thể hiểu là dạng tổng hợp, dạng câu tổng hợp. Yeah. This is the one which is not analytic but may be either two or four. Depends on the way the word is. The way the word is. Sorry, this is the way the word is, not the word is. For example, John is from Ireland. Yeah, this is nothing with the sense of John. John, this is makes sense. Aaron makes sense. Yeah, this could be. This could be a true or the false sentence. Với cái câu này thì nó có thể đúng, có thể sai. Thứ nhất về mặt
ngữ nghĩa thì John, Aaron, mọi thứ nó đều rất là ổn. Tuy nhiên việc mà John có đến từ Aaron hay không, đó là phụ thuộc vào ngữ cảnh, và cái sự thật rằng là John, ví dụ chẳng hạn như John đến từ Việt Nam thì cái câu này sẽ sai, còn thật sự John là đến từ Aaron thì đây là câu này đúng nhé. Ok. The sandwich is exercise number 2. Các bạn có thể đọc thêm để hiểu rõ hơn về cái phần này ha. Now we move on to the exercise number 1. Circle the following sentences. A for analytic, S for synthetic, and C for contradiction. Yeah, please complete the exercise from number 1 to number 10. Now, we move on to part 3, paraphrase. Paraphrase không có gì xa lạ hết ha, cho nên là phần này mình qua rất là nhanh. You can read the definition here. This is really basic term for you, and it's really familiar weight for you in writing when you would like to translate or you would like to transfer the message. You would like to adjust or repeat the idea from someone. You can use paraphrase. Yeah, just reviewed some popular way for rewrite the sentence. The first one, that's the paraphrase sentence. The first one, we can change the individual words. Okay, in this approach, we have some method like the first one, use the synonym. The second one, use the relational antonymy that we call converse, right? And the second approach, we can change the sentence structure. The third one, we can change both individual word and sentence structure. Okay, yeah. Now, please apply your writing skill in the exercise number 1. Number 2, rewrite the sentence. In the exercise number 1, the following pair are paraphrase of each other. Identify the way employed to paraphrase them. 1, 2, or 3 approach. Yeah. For the exercise number 3 and number 2, you have to paraphrase the sentence. Okay. Sorry. In the exercise number 2, you continue. You need to identify which approach or method we use in paraphrasing this sentence. Yeah, number 1 to number 10. Now look at the exercise number 3. From the exercise number 3, this is the summarized exercise. Bài tập số 3 today, đây là một bài tập tổng hợp ha. You can choose the correct answer. A, B, C or D. Trong bài tập số 3 thì mình sẽ tổng hợp là toàn bộ những cái phần liên quan đến sentence interval proposition là những cái phần rất là quan trọng trong cái tuần số 3 này. Các bạn sẽ trả lời cho thầy. Please answer and complete exercise number 3 from exercise number 1 from number 1 to number 10. Yeah, okay. Và các bạn đừng quên là thì về file cái file tài liệu này thì gửi kèm theo trong cái phần mô tả video của mình. Các bạn nhớ mình có thể in ra ha, và chuẩn bị trước khi đến lớp. Tất cả những cái bài tập trong phần tài liệu này các bạn cố gắng làm trước ở nhà, vì lên lớp mình sẽ không có nhiều thời gian ha. Okay, so I hope that you will come up with the section number 3 easily. Yeah, okay, thank you. Good luck.